lên thành phố. Không có Ngạn chắc Hà Lan buồn lắm. Không biết có dễ làm quen bạn mới không nữa. Hà Lan ráng nha. Chờ Ngạn lên. Có phải em đi là giấc mơ đi, ký ức riêng tôi ở lại. Áo trắng tôi thương những hôm chiều tà, như vẫn bay qua. Chừng nào lên thành phố Ngạn sẽ thấy, ở trên đó đẹp hơn làng mình nhiều. Ngạn, sao mày không mời khách vô nhà ngồi chơi? Anh Dũng nói là chừng nào tốt nghiệp anh sẽ cưới Hà Lan. Bởi em từng ngỡ nơi đó, bởi em từng yêu nơi đó, nên tôi về thay cả một thời. Hà Lan nghĩ Ngạn có nhiều sự lựa chọn mà, sao lại về đó đó? Đó đó là tất cả của Ngạn.